Dù Thành Nghị không tham dự đêm hội thép Iki, nhưng sự hiện diện của anh ấy đã được cảm nhận trong suốt sự kiện. Vai diễn của anh trong phim Sao Liên Hoa Các Sao, phát sóng 2 năm trước đã tạo nên hiệu ứng lan tỏa đáng kinh ngạc, đứng đầu danh sách nhân vật thường xanh năm 2025. Vai diễn Vương Toàn Phú Quý trong bộ phim Sao Thiên Địa Kiếm Tâm Sao mới phát sóng gần đây cũng giúp anh giành vị trí đầu bảng trong danh sách nhân vật được yêu thích nhất năm 2025, thể hiện kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của anh. Và Sao Hải Ngoại Sơn Sao, một tác phẩm xuất sắc từng bị nhắm đến một cách ác ý ngay cả trước khi ra mắt, đã giành được 2 giải thưởng tại đêm hội thép Iki năm 2025. Phim truyền hình được yêu thích nhất trên Weibo và tác phẩm thanh xuân được yêu thích nhất trên Weibo. Xin chúc mừng Thành Nghị, những nhân vật anh ấy thể hiện đã khắc sâu trong lòng khán giả và sẽ không bao giờ bị lãng quên. Trò chuyện với một người bạn, anh ấy nói đùa rằng phim của Thành Nghị về cơ bản là những sản phẩm không cần kiểm duyệt trong mắt anh ấy. Lúc đó tôi thấy buồn cười, nhưng nghĩ lại thì thấy khá đúng. Tôi nhớ nam diễn viên gạo cội nổi tiếng Du Bản Xương từng nói đặt nghệ thuật vào vị trí cao nhất trong tim, rồi nó sẽ bộc lộ ra. Và tôi thấy câu nói này được diễn giải rõ nhất ở Thành Nghị.